吴昊带领迦南学院学员外出历练，为了即将到来的中州远行，萧炎炼化了老鬼的贪婪之心，一场大战在所难免。 Lúc này, Tiêu Viêm vẫn đang ngưng tụ lực lượng lại ở trước ngực mình, anh ấy đang không ngừng cố gắng hợp nhất ba loại dị hỏa thành một, thế nhưng dị hỏa quá cuồng bạo khiến anh ấy vô cùng khó khăn. Phía bên kia, Điện Ma Lão Quỷ không thèm quan tâm đến Tiêu Viêm, hắn ta vẫn đang tập trung công kích về phía Tiểu Y Tiên. Chính bởi điều này, hiện tại Tiểu Y Tiên đang phải gồng mình ngăn cản tên kia dành thời gian cho Tiêu Viêm ngưng tụ lực lượng. Còn lão gia hỏa kia, sau khi ép đối thủ xuống trạng thái suy yếu, ánh mắt lão ta liền đảo qua Tiêu Viêm đang dần ngưng tụ lực lượng ở phía xa kia. Cảm nhận được sự dao động mãnh liệt của hỏa diễm, hàn khí trong người lão ta tuôn ra, càng lúc càng nồng đậm, ánh mắt trở nên nóng rực. Sau đó, lão phun ra một khối băng đỏ sẫm, khi băng tiễn phóng ra, nó như tên bắn liềm phóng thẳng về phía Tiểu Y Tiên. Chỉ trong tích tắc, nó đã lao tới và xuyên qua cơ thể của nữ nhân kia, khiến nàng bị thương nặng, trên miệng không ngừng rỉ máu. Thế vậy, lão gia hỏa kia thanh âm vang lên quát: "Chỉ bằng ngươi, không ăn được lão phu đâu, lập tức bỏ đi, lão phu sẽ tha ngươi một mạng." Nghe vậy, Tiểu Y Tiên chẳng thèm đáp lại nàng, cứ thế lao về phía trước cùng tên kia đối chiến. Thế vậy, băng tiễn trên người tên kia phóng ra càng nhiều hơn. Nhất thời, bị băng tiễn xuyên qua cơ thể, Tiểu Y Tiên cũng bị trọng thương ngày càng nặng, trên người đã tràn đầy những vết thương. Còn Tiêu Viêm nhìn thấy Tiểu Y Tiên như vậy, anh ấy càng lúc càng gấp rút, năng lượng cũng trở nên cuồng bạo. Sau một hồi, tam sắc hỏa liên trong tay rốt cuộc cũng hình thành, ánh mắt hắn lóe lên, ba loại hỏa diễm đã dung hợp thành một đóa Phật nộ hỏa liên. Nhất thời, ở giữa không trung, một đóa hỏa liên khổng lồ đã bao trùm lấy nơi đây, hình thành một đạo ánh sáng giữa đất trời. Tuy nhiên, trong lúc đó, Tiểu Y Tiên bị lão gia hỏa kia đánh trúng thân thể, lại một lần nữa thổ huyết, sắc mặt cũng trở nên tái nhợt. Thế vậy, Tiêu Viêm quyết định liều mạng cùng tên kia một mất một còn, lấy hóa sinh hỏa khi trước thu được, anh ấy liền dung nhập nó vào đóa hỏa liên kia. Mang theo ánh mắt lạnh lùng, Tiêu Viêm quát: "Muốn lấy mạng chúng ta sao? Vậy thì bỏ mạng, ta cũng phải bắt ngươi đi trước dẫn đường." Nhất thời, khi tiếng quát của Tiêu Viêm vừa dứt, một cỗ năng lượng khủng bố tràn ngập sự hủy diệt từ từ sinh ra trong yên lặng. Phía xa kia, Tô Thiên cùng Hàn Phong sau một đòn va chạm cũng liền tách ra. Trong lúc bọn họ đang định cùng nhau đối chiến tiếp, thì một đạo năng lượng quét qua nơi này, làm hai người không khỏi giật mình. Ngay lập tức, ánh mắt hai người liền nhìn về phía xa kia. Thấy đóa hỏa liên huyết lệ sặc sỡ, màu sắc so với những lần trước nồng đậm hơn rất nhiều, Hàn Phong cùng Tô Thiên dâng lên một cảm giác e ngại. Bất chợt, ở phía xa kia, khi Tiêu Viêm đưa mắt thoáng nhìn qua Hàn Phong, anh ấy đã ngay lập tức làm cho tên kia toát mồ hôi hột. Chậm rãi đem hóa sinh hỏa từ từ dung nhập, Tiêu Viêm đưa tay nâng đóa hỏa liên sặc sỡ lên cao, đôi mắt đen nhánh dừng ở trên người Điện Ma Lão Quỷ. Thấy vậy, yết hầu khẽ giật giật, Điện Ma Lão Quỷ há cái miệng khô khốc, thanh âm khàn khàn nói: "Lão phu sẽ rời khỏi nơi này ngay lập tức." Nghe thế, Tiêu Viêm nhếch miệng cười, thanh âm tràn ngập lạnh khốc nói: "Muộn rồi, nếu đã đến đây thì các ngươi cũng ở lại đây đi." Dứt lời, hỏa liên sặc sỡ trong tay Tiêu Viêm tự bay ra, hóa thành một đạo hỏa mang thẳng tắp, bắn mạnh về phía Điện Ma Lão Quỷ. Những nơi hỏa mang đi qua, trong không gian hư vô liền xuất hiện một khe nứt vặn vẹo kéo dài, năng lượng nóng cháy lan tràn khắp nơi. Thời khắc sinh tử, Điện Ma Lão Quỷ không dám tiếp tục chậm trễ, hắn hít sâu một hơi, sắc mặt đỏ lên, đấu khí tuôn trào, thanh âm vang lên quát: "Huyết hàn cực đống thiên!" Theo tiếng quát, hàn khí nhanh chóng bành trướng, chỉ ngắn ngủi đã hóa thành đám mây lạnh màu đen khổng lồ. Trên bầu trời, bỗng nhiên xuất hiện từng đạo băng tinh nhỏ bé quỷ dị rơi xuống, nhất thời, hắn liền biến nơi đây trở thành một mảng giá lạnh. Thế nhưng, hỏa liên đi đến đâu, đám mây lạnh liền bị sức nóng thiêu đốt đến đó. Tuy nhiên, cũng vì hai loại năng lượng nóng lạnh gặp nhau, đóa hỏa liên ngày càng bành trướng, một màn chiến đấu kỳ diệu ấy nhất thời làm những người theo dõi bên dưới phải sợ hãi. Thế vậy, Tô Thiên trưởng lão khẽ quát: "Nội viện trưởng lão, rút lui, tất cả đệ tử cấp tốc rời khỏi đây, mau!" Nghe thanh âm này, mọi người bừng tỉnh, toàn bộ liền bỏ chạy tán loạn, vừa quay đầu lại, bọn họ liền nhìn thấy nơi đây toàn bộ như sụp đổ. Còn Tô Thiên, ông cũng nhanh chóng lui ngược phía sau. Thấy vậy, Tiểu Y Tiên ôm lấy thân thể trọng thương, cũng chạy về phía Tử Nghiêm mà đứng. Nhìn cảnh tượng phía trước, mọi người sợ hãi, nếu như đóa hỏa liên kia phát nổ, nó có thể khiến xung quanh nơi đây trăm dặm bị san bằng trong nháy mắt. Thế nhưng, đúng vào khoảnh khắc đó, ở bên trong nội viện bất chợt xuất hiện hai thân ảnh hắc bào như tia chớp lao ra. Chỉ trong tích tắc, hai đạo thân ảnh đã đến cạnh đóa hỏa liên khổng lồ. Nhìn thấy thế, Tiêu Viêm khẽ nói: "Hai vị, hỏa cầu sắp nổ rồi, mau rời khỏi đây ngay." Thế nhưng, liếc nhìn Tiêu Viêm một cái, hai hắc bảo kia không nói gì, hai tay khẽ động, một đạo thủ ấn đã được kết thành. Theo cánh tay hai lão khẽ động, một cỗ năng lượng cũng liền phóng thẳng về phía hỏa liên. Thấy thế, Tiêu Viêm sợ hãi vô cùng. Còn Tô Thiên nhìn hai bóng dáng kia, ông mới thở phào nhẹ nhõm nói: "Mấy lão bất tử này rốt cuộc cũng chịu ra tay." Nghe vậy, mọi người ngạc nhiên hỏi: "Đại trưởng lão, bọn họ là ai?" Nghe vậy, Tô Thiên nhẹ giọng đáp lại nói: "Hai người đó là Già Nam học viện thủ hộ giả."
Dứt lời, hướng ánh mắt nhìn về phía xa. Đóa hỏa liên trước mắt Tô Thiên của mọi người cũng dần thu nhỏ lại, năng lượng đã bị phong ấn. Thế, Tô Thiên thở dài nói, thật may, lần này nhờ có bọn họ xuất thủ, nếu không chắc cả cái nội viện này sợ rằng sẽ bị hủy mất. Theo ánh mắt mọi người nhìn ra, không gian dao động càng ngày càng kịch liệt, một vết nứt hư không được mở ra. Sau đó, hỏa liên mang theo sức mạnh kinh người kia liền bị hai hắc bào ném vào trong vết rách kia và biến mất trong không gian vô tận. Làm xong mọi việc, hai đạo thân ảnh mới thở dài nhẹ nhõm. Còn Tiêu Viêm, bây giờ anh ấy mới bình tĩnh lại, trong lòng tự nhủ nói. Xem ra, ngày sau muốn thi triển hủy diệt hỏa liên cũng phải suy nghĩ thật kỹ. Lắc đầu thở nhẹ, Tiêu Viêm thân hình liền hướng về phía xa kia. Chỉ sau tích tắc, Tiêu Viêm đã lại gần phía Tiểu Y Tiên và mọi người. Thế, Tô Thiên trưởng lão khẽ nói, đi theo ta, không được nói lung tung. Dứt lời, ông liền dẫn Tiêu Viêm đi về phía hai hắc bảo lão nhân, sau đó thanh âm vang lên nói, Bách lão, Thiên lão, đa tạ hai vị hôm nay xuất thủ. Nghe vậy, hai vị kia nhìn lại, thanh âm đáp, làm đại trưởng lão như ngươi, nếu chuyện này xảy ra, ngươi lấy mạng cũng không đủ đến tội. Nghe những lời này, Tiêu Viêm ở phía sau dõng dạc đáp, hai vị lão tiên sinh, việc hôm nay tất cả đều do mình ta gây ra, không liên quan đến đại trưởng lão. Thế vậy, hai vị kia ngạc nhiên hỏi, ngươi là cái tên thiếu niên năm đó, trưởng khống thanh niên địa tâm hỏa sao? Vài năm ngắn ngủi, người đã đạt tới trình độ này rồi, nếu Mang Thiên Xích biết được, hắn ta sẽ rất vui. Tiểu tử, ngày sau ra ngoài nên cẩn thận một chút. Nghe thế, Tiêu Viêm không dám chậm trễ, anh ấy liền vội vàng khom người hành lễ. Bất chợt, hai người nhìn về phía Tiểu Y Tiên, sau đó ngạc nhiên nói, không tưởng được, nhiều năm như vậy còn có thể gặp một người sở hữu ách nan độc thể. Nói đến đây, mọi người thở dài. Trò chuyện một hồi, bất chợt, ánh mắt của Thiên lão cùng Bách lão hướng về phía xa, sau đó thanh âm vang lên nói, Địa Ma lão quỷ đúng không? Chúng ta cũng nhiều năm không gặp rồi, không ngờ hôm nay còn có thể gặp lại, ngươi nói đúng không? Âm thanh vừa dứt, từ trong khe hở hư không, thân ảnh của Địa Ma lão quỷ chợt vật đi ra, khuôn mặt lấm lem đen nhẻm. Thế vậy, Tiêu Viêm không ngờ được tên kia hứng chịu đóa hủy diệt hỏa liên kia, vậy mà vẫn còn sống được. Còn tên kia, hắn ta vừa nhìn thấy hai hắc bào đứng gần Tiêu Viêm, hắn ta sợ hãi nói, Bách Liệt Thiên Mộc, hai lão gia hỏa các ngươi vẫn còn sống sao? Lão quỷ ngươi vẫn còn sống, chúng ta sao có thể ra đi dễ dàng như thế được? Nghe vậy, lão gia hỏa kia mặt liền biến đổi, cảm nhận tình thế không ổn, Địa Ma lão quỷ liền xoay người định tẩu thoát. Nhất thời, hư không liền xuất hiện một màn huyết sắc. Thế, Tô Thiên trưởng lão giật mình, ông cùng Tiêu Viêm liền hô lớn kêu gọi hai vị thủ hộ ngăn tên kia chạy thoát. Nghe vậy, Bách lão cùng Thiên lão lạnh lùng nói, nhiều năm như vậy vẫn chỉ ở Thất Tinh Đấu Tông, hôm nay ta tới để giải một ít ân oán trước đây thôi. Âm thanh vang lên, thân hình Bách lão thuần di lặng lẽ không tiếng động xuất hiện ở chỗ cách đó mấy trăm thước. Nhìn thấy tốc độ này, Tiêu Viêm kinh ngạc vô cùng, anh ấy thốt lên, tưởng chừng như đây đã là cường giả đấu tôn rồi. Tuy nhiên, đáp lại anh ấy, Bách lão chỉ nói, so với đấu tôn, ông cùng Bách lão vẫn còn cách xa. Nghe vậy, Tiêu Viêm toát mồ hôi hột. Thế nhưng, khi anh ấy nhìn sang bên cạnh, đã thấy Hàn Phong tẩu thoát từ khi nào không hay, điều này làm Tiêu Viêm có chút tiếc nuối. Sau một hồi, bất chợt thân ảnh Bách lão đã trở về. Ngay lập tức, ông liền mang thi thể Địa Ma lão quỷ ném ra, hiển nhiên đã bỏ mạng. Thế vậy, Thiên lão thở dài nói, ân oán năm đó coi như đã giải quyết xong, người cũng đã kết thúc khúc mắc trong lòng. Nghe lời này, Bách lão gật đầu, ông liền nhắm mắt an thần. Còn Tô Thiên nhìn hai vị lão giả, ông liền nói với họ về chuyện của Tiêu Viêm. Thấy thế, hai vị cường giả liền thi triển công pháp lên người Tiêu Viêm. Đáng tiếc, sau khi thi triển xong, họ cũng lắc đầu. Theo họ, nếu như cả hai người hợp lực thi triển, bọn họ cũng mất mấy năm. Nghe vậy, Tiêu Viêm trở nên buồn bã vô cùng. Đến đây thì hết tập 83/5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.